Xin chào các bạn. Hiểu được giao dịch cổ phiếu là gì và học cách giao dịch cổ phiếu là những bước nền tảng cho bất kỳ ai muốn khám phá thế giới sôi động của thị trường cổ phiếu. Mỗi năm hàng triệu người mới bắt đầu bước chân vào lĩnh vực này với đầy sự háo hức, nhưng nhiều người trong số họ không đạt được tiềm năng giao dịch của mình vì thiếu kiến thức và định hướng phù hợp. Tuy nhiên, những ai sẵn sàng đầu tư thời gian để rèn luyện kỹ năng cần thiết sẽ có lợi hơn trong việc nắm bắt thị trường và nâng cao cơ hội thành công. Trong video này, tôi sẽ hướng dẫn các bạn cái cách thức để các bạn có thể mua cổ phiếu ở trên sàn Exnet, một số thông tin liên quan đến việc giao dịch cổ phiếu ở trên sàn, ví dụ như là các loại phí hoặc là thời gian giao dịch. Hãy cùng bắt đầu nhé. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Đầu tiên, chúng ta cùng tìm hiểu giao dịch cổ phiếu trên Exnet là gì. Giao dịch cổ phiếu trên Exnet thực chất là giao dịch CFD cổ phiếu. Về cơ bản, giao dịch CFD hay là hợp đồng chênh lệch là hình thức mua bán các hợp đồng phản ánh biến động giá của cổ phiếu mà không cần sở hữu tài sản cơ sở. Giao dịch này được thực hiện qua sàn môi giới trực tuyến Exnet, nơi nhà giao dịch đầu cơ vào hướng đi của giá cổ phiếu trong tương lai. Không giống như giao dịch cổ phiếu truyền thống, nơi bạn mua và nắm giữ cổ phiếu thông qua sàn chứng khoán. Giao dịch CFD cho phép bạn linh hoạt mở và đóng lệnh nhanh chóng, từ đó tận dụng được cả khi thị trường tăng hoặc là giảm giá. Để bắt đầu giao dịch CFD cổ phiếu, bạn cần mở tài khoản tại sàn Exnet. Sau khi hoàn tất, bạn có thể mua bán CFD cổ phiếu khác nhau, tận dụng sự biến động của thị trường. Phương pháp giao dịch này đặc biệt hấp dẫn với những người tìm kiếm lợi nhuận ngắn hạn, vì bạn có thể dùng đòn bẩy để khuếch đại lợi nhuận tiềm năng. Tuy nhiên, cần lưu ý rằng đòn bẩy cao cũng kéo theo rủi ro thua lỗ lớn. Vì vậy, việc hiểu rõ thị trường và quản lý rủi ro là điều tối quan trọng với bất kỳ ai tham gia giao dịch CFD. Vậy thì, cái sự khác biệt giữa giao dịch CFD cổ phiếu và đầu tư cổ phiếu là gì? Sự khác biệt giữa giao dịch CFD và đầu tư cổ phiếu chủ yếu nằm ở các chiến lược và khung thời gian khi xử lý cổ phiếu. Khi bạn giao dịch CFD, bạn chủ yếu tham gia vào các khung giao dịch ngắn hạn, tận dụng các biến động giá của cổ phiếu mà không thực sự sở hữu chúng. Về bản chất, giao dịch CFD bao gồm việc mua và bán các hợp đồng phản ánh biến động giá của cổ phiếu, cho phép nhà giao dịch suy đoán liệu giá trị của các cổ phiếu này sẽ tăng hay là giảm. Hình thức giao dịch phái sinh này cho phép người tham gia mua hoặc là bán cổ phiếu, thường là trong ngắn hạn, và có thể hưởng lợi nhuận từ đòn bẩy, từ đó có thể khuếch đại cả lợi nhuận hoặc là thua lỗ. Mặt khác, đầu tư cổ phiếu thường là một cách tiếp cận dài hạn. Trong đó, nhà đầu tư mua cổ phiếu với ý định nắm giữ chúng trong một khoảng thời gian dài, nhằm mục đích giá trị đầu tư của họ tăng trưởng cùng với thành công của công ty. Giao dịch cổ phiếu bao gồm mua cổ phiếu thông qua các sàn giao dịch chứng khoán như là Sở Giao dịch Chứng khoán New York, với hy vọng giá cổ phiếu sẽ tăng theo thời gian, mang lại lợi nhuận khi bán trong tương lai. Không giống như CFD, đầu tư vào cổ phiếu cho phép nhà đầu tư sở hữu một phần của công ty, thường cho phép họ nhận cổ tức và đôi khi có quyền biểu quyết. Đối với người mới bắt đầu, đầu tư vào cổ phiếu có vẻ đơn giản vì nó liên quan trực tiếp đến việc sở hữu một phần của công ty và chờ đợi sự tăng giá dần dần của cổ phiếu, thay vì tham gia vào sự suy đoán ngắn hạn phức tạp hơn liên quan đến giao dịch CFD. Nói về ưu điểm và rủi ro của giao dịch CFD cổ phiếu thì giao dịch CFD mang đến một phương pháp năng động và linh hoạt để giao dịch trên thị trường tài chính, bao gồm cả cổ phiếu. Giao dịch CFD cho phép các nhà đầu tư suy đoán về sự tăng hoặc là giảm giá trên các thị trường toàn cầu biến động nhanh mà không cần sở hữu tài sản cơ sở. Mặc dù giao dịch CFD có những ưu điểm riêng biệt, nhưng nó cũng mang theo những rủi ro đáng kể mà các nhà giao dịch nên biết trước khi bắt đầu. Hiểu rõ cả hai mặt của giao dịch cổ phiếu CFD có thể giúp bạn đưa ra các quyết định sáng suốt và phát triển các chiến lược giao dịch phù hợp với mục tiêu đầu tư và khả năng chấp nhận rủi ro của bạn. Đầu tiên, nói về ưu điểm của giao dịch CFD cổ phiếu. Về đòn bẩy, thì CFD cung cấp đòn bẩy cao hơn so với giao dịch truyền thống, nghĩa là bạn có thể đạt được mức độ tiếp xúc lớn với một khoản tiền gửi ban đầu tương đối nhỏ, có khả năng tăng lợi nhuận đầu tư của bạn. Về yếu tố tiếp cận thị trường toàn cầu, thì với CFD bạn có thể giao dịch một loạt các thị trường, bao gồm cả các cổ phiếu quốc tế trên một nền tảng duy nhất, tức là các bạn có thể giao dịch nhiều sản phẩm trên cùng một nền tảng đấy ạ. Thứ nữa đó là nó không có thuế trước bạ. Vì bạn không sở hữu tài sản cơ sở, bạn thường không phải trả thuế trước bạ. Nó sẽ giúp cho bạn giảm chi phí giao dịch. Về khả năng bán khống thì CFD cho phép bạn bán cổ phiếu mà bạn không sở hữu, từ đó có thể kiếm lợi nhuận khi giá thị trường giảm. Về cơ hội phòng ngừa rủi ro thì bạn có thể sử dụng CFD để bảo vệ danh mục đầu tư hiện có, bằng cách đó là bù đắp các cái khoản lỗ tiềm ẩn từ tài sản thực bằng lợi nhuận từ các giao dịch CFD. Về những rủi ro khi giao dịch CFD cổ phiếu, thứ nhất, nói về rủi ro thị trường, thì CFD chịu ảnh hưởng bởi sự biến động mạnh của thị trường cổ phiếu.
giá có thể đảo chiều nhanh chóng dẫn đến thua lỗ đáng kể. Về rủi ro từ đòn bẩy thì đòn bẩy nó có thể giúp gia tăng lợi nhuận, nhưng đồng nghĩa nó cũng có thể gây ra những cái khoản thua lỗ lớn, thậm chí có thể vượt quá số tiền bạn đầu tư ban đầu. Về phí giao dịch thì việc giữ lệnh CFD qua đêm sẽ phát sinh phí giao dịch. Những khoản phí này nếu cộng dồn theo thời gian có thể ảnh hưởng đáng kể đến lợi nhuận của bạn. Đó thì trên đây là những cái ưu điểm cũng như là rủi ro khi giao dịch CFD cổ phiếu ở trên sàn Exnet. Nói chung thì nó có rất là nhiều những cái ưu điểm. Một số những cái rủi ro như các bạn thấy ở trên màn hình thì thực ra là hoàn toàn chúng ta có thể có những cách để có thể khắc phục nó. Ví dụ như là rủi ro về đòn bẩy thì khi mà chúng ta đã quen nó rồi thì chúng ta sẽ có thể tận dụng nó một cách tốt hơn. Và nói về cái rủi ro khi mà chúng ta bị tăng cái chi phí khi giữ lệnh qua đêm, tức là chúng ta phải chịu phí swap thì cũng có cách để chúng ta có thể khắc phục cái phí này. Đó, và ở cái phần sau thì tôi sẽ giới thiệu cụ thể hơn cho các bạn đến cái nội dung đó. Nói về đặc điểm của việc giao dịch cổ phiếu thì chúng ta không thể không nói đến cái thời gian giao dịch của các cái sản phẩm cổ phiếu này. Nó sẽ rất là khác so với khung thời gian để chúng ta giao dịch những cái sản phẩm Forex hoặc là những cái sản phẩm hàng hóa. Ở trên sàn Exnet cũng như nhiều những cái sàn khác thì tất cả các cái cổ phiếu có thể giao dịch từ thứ Hai đến thứ Sáu và trong khoảng thời gian từ 13 giờ 40 cho đến 19 giờ 45. Lưu ý là cái mốc thời gian này nó tính theo cái giờ máy chủ, đó là GMT cộng 0. Và giờ ở Việt Nam thì cái giờ máy chủ nó được tính là GMT cộng 7. Cho nên là các bạn cứ lấy cái con số này các bạn cộng thêm 7 thì sẽ ra cái số giờ tính theo giờ Việt Nam. Một số những cái sản phẩm các bạn có thể giao dịch trước giờ mở cửa vào cái khoảng thời gian từ 10 giờ cho đến 13 giờ 40 như thể hiện ở trên màn hình. Và lưu ý rằng ở trong cái khoảng thời gian từ 10 giờ cho đến 13 giờ 40 này thì bạn chỉ có thể đóng lệnh giao dịch đang mở, bạn không thể mở những cái lệnh mới. Các bạn muốn mở những cái lệnh mới thì các bạn sẽ cần phải chờ đến sau 13 giờ 40. Tiếp theo tôi sẽ hướng dẫn các bạn cái cách thức để các bạn có thể mua được cổ phiếu ở trên sàn Exnet, cũng như là cái cách để các bạn có thể tránh được cái phí qua đêm. Để tiến hành mua cổ phiếu ở trên sàn Exnet thì chúng ta cũng sẽ giao dịch trên những cái tài khoản giao dịch của sàn. Cái phần tạo các cái tài khoản giao dịch thì nếu như bạn nào chưa biết, các bạn đăng nhập giúp tôi vào khu vực khách hàng của bạn ở trên sàn nhé. Từ trên trang chủ của sàn các bạn bấm chọn vào đăng nhập. Trong cái phần đăng nhập này các bạn nhập giúp tôi địa chỉ email và mật khẩu của tài khoản, sau đó bấm chọn vào tiếp tục. Các bạn sẽ được chuyển vào cái phần khu vực khách hàng như thế này. Và thường thì chúng ta sẽ được chuyển đến cái phần tài khoản của tôi luôn. Đó, để mở tài khoản mới thì các bạn bấm chọn giúp tôi vào cái nút mở tài khoản ở phía bên phải này. Sau đó thì các bạn sẽ chọn đến một trong những cái loại tài khoản này. Ví dụ tôi chọn đến tài khoản Wallstreet. Rồi bước tiếp theo các bạn sẽ cài đặt những cái thông tin của tài khoản, cài đặt mật khẩu cho tài khoản, sau đó bấm chọn vào mở tài khoản. Đối với tài khoản thử nghiệm thì các bạn sẽ có thêm cái bước đó là cài đặt cái vốn khởi điểm cho tài khoản. Sau khi mở một cái tài khoản thì các bạn sẽ cần phải có các cái thông tin để tiến hành đăng nhập vào nền tảng giao dịch. Và để tìm đến cái thông tin đó thì các bạn chọn đến cái phần 3 cái dấu chấm ở phía bên phải đấy ạ. Tương ứng với cái tài khoản mà các bạn muốn đăng nhập nhé. Các bạn chọn vào thông tin tài khoản. Đó thì các bạn sẽ có thông tin về máy chủ của tài khoản này, mã ID của tài khoản này. Đương nhiên là phải có cái nền tảng đăng nhập của tài khoản nữa. Đấy, thì khi mà các bạn mở tài khoản thì các bạn sẽ chọn đến là các bạn mở tài khoản trên nền tảng MetaTrader 4 hay là MetaTrader 5. Các bạn sẽ cần phải có thêm mật khẩu của tài khoản nữa, và cái mật khẩu thì các bạn có được khi các bạn mở tài khoản đấy ạ. Tiếp theo đó thì các bạn sẽ tải và cài đặt cái nền tảng tương ứng về. Nó có thể là MetaTrader 4 hoặc là MetaTrader 5. Ví dụ ở đây thì tôi đang có một cái tài khoản trên nền tảng MetaTrader 5 và tôi đã đăng nhập tài khoản đó vào rồi. Đây ạ, nó là một cái tài khoản trial, tức là một cái tài khoản thử nghiệm. Và số vốn trong tài khoản thì nó là hơn 1.000 đô như thế này. Hiện tại bây giờ thì chưa đến 8 giờ 40 tính theo giờ Việt Nam, cho nên là tôi chưa thể thực hiện những cái lệnh mới này. Đấy, thì các bạn thấy tôi bấm vào cái nút sell này nhưng mà không có cái lệnh nào hiển thị ra ở đây cả. Ở trên Exnet thì rất là hay, nó có cái tài khoản thử nghiệm như thế này để các bạn có thể tiến hành rèn luyện ở trên đó. Khi các bạn rèn luyện có được những cái kỹ năng giao dịch tốt rồi thì các bạn mới tiến hành mở những cái tài khoản thực, nạp tiền vào và tiến hành giao dịch kiếm tiền ở trên đó. Với tài khoản demo thì chúng ta sẽ có thể làm quen được với các cái sản phẩm khác nhau, cũng như là làm quen với nền tảng giao dịch. Các cái sản phẩm giao dịch thì nó sẽ được đặt trong cái phần Market Watch. Các bạn muốn hiển thị cái phần này ra thì các bạn bấm chọn vào cái nút này Market Watch đấy ạ. Hoặc các bạn chọn vào View, chọn đến Market Watch. Đó. Thì đây là một số những cái sản phẩm mà tôi cho hiện ra thôi. Thế còn các bạn hoàn toàn có thể chuột phải lên đây, các bạn chọn vào Show All thì nó sẽ hiện toàn bộ những cái sản phẩm mà có thể giao dịch được ở trên cái tài khoản này. Hoặc các bạn cũng có thể vào trong cái phần symbol này. Đấy, các bạn chọn đến một số những cái sản phẩm mà các bạn muốn đưa nó ra. Các bạn muốn tìm đến các cái sản phẩm cổ phiếu thì các bạn chọn đến giúp tôi cái mục raw này. Sau đó các bạn chọn vào stock. Đấy. Và muốn hiển thị sản phẩm nào ra thì các bạn kích đúp nó vào. Đấy, thì các bạn thấy nó đã hiển thị ra đây rồi. Đây ạ.
Rồi, tôi muốn quan tâm đến một số những cái sản phẩm đó thôi. Cho nó hiển thị ra rồi thì tôi sẽ đóng cái này lại. Tiếp theo, tôi sẽ đưa các cái biểu đồ của các cái sản phẩm này ra. Đấy, ví dụ tôi đưa cái biểu đồ sản phẩm này thì tôi sẽ chuột phải lên nó này. Tôi chọn vào Chart Window. Đó, thì nó sẽ đưa biểu đồ của cái sản phẩm này ra. Quan sát biểu đồ, phân tích sản phẩm, xem là xu hướng của nó tăng hay là nó giảm thì chúng ta sẽ tiến hành giao dịch theo cái xu hướng đó. Với DXNet ấy, thì khi giao dịch như cái phần trước tôi đã có nói thì chúng ta hoàn toàn có thể thực hiện những cái lệnh bán khống. Chúng ta có thể kiếm tiền được ngay cả khi giá của các cái sản phẩm cổ phiếu này nó giảm. Ở đây thì các bạn có thể nhìn thấy là chúng ta sẽ có rất là nhiều những cái khung thời gian khác nhau. Ngoài những khung thời gian lớn như là MN, tức là cứ sau một tháng thì nó hình thành sau một cây nến này. VK1 thì cứ sau một tuần nó hình thành sau một cây nến. Và D1 tức là sau một ngày thì nó hình thành sau một cây nến. Thì chúng ta còn có những cái khung thời gian nhỏ hơn như là những cái khung giờ hoặc là khung phút. Khi các bạn muốn tránh cái phí qua đêm ấy thì các bạn hãy hướng đến cái việc giao dịch trong ngày. Và với những cái khung thời gian nhỏ như là khung thời gian từ H4 trở xuống ấy thì các bạn hoàn toàn có thể có được những cái tín hiệu rất là tốt để các bạn giao dịch trong ngày. Đó, các bạn thực hiện các cái lệnh giao dịch và trước khi kết thúc ngày làm việc thì các bạn chốt cái lệnh đó. Thì lúc này các bạn sẽ không bị mất cái phí qua đêm. Bây giờ là đúng 8 giờ 40 tính theo giờ Việt Nam. Các bạn thấy thì khi mà đến cái thời điểm này thì thị trường nó có một cái bước nhảy này. Nó đang từ cái vị trí này thì nó đã nhảy lên đây. Và bây giờ tôi sẽ thử thực hiện một cái lệnh giao dịch xem là có thực hiện được không ạ. Đây, tôi sẽ giao dịch một cái lệnh với cái khối lượng là 0.2 này. Tôi bấm nút sell nhé. Đó. Thế thì các bạn thấy là tôi đã mở được cái lệnh giao dịch rồi. Lúc nãy khi mà chưa đến 8 giờ 40 thì tôi không thể thực hiện được cái lệnh này. Với các cái sản phẩm cổ phiếu như thế này ấy, thì giao dịch trong ngày nó cũng hoàn toàn tương tự như là với những cái sản phẩm Forex khác. Đương nhiên các bạn cũng hoàn toàn có thể giao dịch dài ngày. Khác so với những cái sản phẩm Forex ấy, thì với sản phẩm cổ phiếu các bạn có thể sẽ có được nhiều những cái thông tin hơn liên quan đến cái công ty có cái mã cổ phiếu đó. Do vậy là các bạn sẽ có thể kiểm soát tốt hơn được cái tín hiệu và có thể thu về những cái lợi nhuận tốt hơn. Với hình thức giao dịch CFD như thế này thì các cái lệnh giao dịch mà chúng ta vừa mới mở xong chúng ta hoàn toàn có thể đóng luôn nếu như mà chúng ta không muốn giữ nó. Đây ạ, ví dụ tôi sẽ chốt cái lệnh này nhá. Tôi bấm vào cái dấu X này. Đó, nó rất là nhanh. Chúng ta không cần phải mất nhiều thời gian chờ đợi giống như là giao dịch cổ phiếu truyền thống. Thì trên đây tôi đã giới thiệu xong cho các bạn những cái thông tin liên quan đến việc giao dịch cổ phiếu ở trên sàn DXNet cũng như là cái cách thức để các bạn có thể tránh được cái phí qua đêm. Hy vọng rằng những cái thông tin này hữu ích cho các bạn. Trong quá trình giao dịch ở trên sàn, nếu như có gì thắc mắc, các bạn có thể để lại bình luận ở bên dưới video. Team sẽ hỗ trợ và trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất. Trước khi rời đi, các bạn đừng quên cho video một like cũng như bấm vào nút đăng ký để có thể cập nhật những cái thông tin mới nhất khi mà kênh phát hành. Xin chào các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.